Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng ngồi lại với nhau một chút để cùng xem diễn tiến của trò chơi game Warpath, mức độ hấp dẫn của trò chơi game này đối với những người mới và sự hấp dẫn đối với những người chơi cũ. Để chúng ta cùng nhau xem trong tương lai thì trò chơi game Warpath này sẽ đi đến đâu. Ok. Rồi, mình sẽ nêu ra những cái quan sát của mình. Còn cảm nhận của các bạn như thế nào thì hãy để lại ở phần bình luận. Chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm nhé. Rồi, trước tiên là liên quan đến bản đồ cấp độ 4, mà cụ thể hơn là bản đồ Epic 1, nơi mà các liên minh mạnh mẽ nhất ở trong trò chơi game Warpath này sẽ gặp nhau. 8 đại diện của các máy chủ sẽ gặp nhau ở trên bản đồ Epic 1 này. Đây là chiến trường cực kỳ danh giá và có khả năng cạnh tranh rất khốc liệt, nơi mà nhà phát hành mong muốn hứa hẹn đem đến cho những người xem và những người tham gia những trận đánh hấp dẫn, những màn combat đỉnh cao, đúng không ạ? Và những cuộc chiến nảy lửa, khói lửa, đậm chất chiến tranh giống như những gì mà chiến tranh thực tế đã diễn ra. Tuy nhiên thì các bạn hãy nhìn xem, bản đồ cấp độ 4 mới diễn ra có 13 ngày, nhưng số lượng người xem ở các bản đồ trên cấp độ 4 này nó rất ít. Và đến thời điểm hiện tại, mặc dù là vòng 3 của bản đồ vẫn chưa mở ra, nhưng phải đến 90% là các bản đồ đã ngã ngũ kết quả cuối cùng. Tức là phe chiến thắng đã tìm được chủ nhân và phe thua đã xác định được ai sẽ là người nằm trong vùng an toàn, hoặc là ai sẽ là người bật tấn công bất ngờ, thì chỉ trong vòng có 10 mấy ngày đầu tiên thôi. Đấy, nó khiến cho số lượng khán giả xem các trận đánh ở cấp độ đỉnh cao này không còn nhiều. Và cái ngày mà mở ra vòng 2 của bản đồ Ireland ấy, mình đã có một cái bài đăng ở trên fanpage. Đấy là phải thốt ra rằng là đây có thực sự là bản đồ Epic hay không, khi mà số lượng người xem chỉ có 3 trên 500 người xem. Tức là cái độ hấp dẫn của nó không còn nữa. Tại sao lại như vậy? Đối với những bản đồ cấp độ 4 trước đây thì nhiều người chơi cho rằng là hai liên minh mạnh mẽ nhất là WRK cộng với lại GOAT. Hai liên minh có màu cờ rất khác biệt này, bắt tay lẫn nhau. Cộng thêm một liên minh thứ ba nữa, nó khiến cho cái bản đồ bị mất cân bằng. Và đến mùa giải lần này thì hai liên minh này tách nhau ra và lựa chọn 3 đại diện khác. Nhưng nhiều người vẫn cho rằng nó bị mất cân bằng. Nó khiến cho không còn nhiều cuộc chiến nảy lửa, cuộc chiến hoành tráng ở trên bản đồ Epic 1 này nữa. Còn các bản đồ khác thì mình cũng không biết như thế nào. Nhưng bản đồ Epic 2 các bạn nhìn thấy xem, hầu hết là số lượng người xem rất ít và hầu hết không có các cuộc chiến lớn xảy ra nữa. Đó. Rồi, đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai, chúng ta cùng xem một số liên minh lớn thì sẽ thấy có rất nhiều người chơi đã đổi tên thành for sale. Tức là người ta đang muốn thanh lý cái tài khoản này để rời bỏ trò chơi. Ví dụ như anh chàng Q8KWT với mức power lên đến hơn 1 tỷ và mức cấp độ phòng trưng bày là 115. Đấy. Ngoài ra thì ở liên minh S40 này cũng có khá là nhiều người cũng đang giao bán các tài khoản của mình như vậy. Đây chúng ta sẽ cùng xem một vài cái tên để cho các bạn có thể nhìn thấy có những người ta đang giao bán. Ok. Đấy. Ở đây anh chàng này nữa này, cũng 1B power. Ok, cấp độ phòng trưng bày 88. Đây là máy chủ S40. Chúng ta sẽ cùng xem máy chủ S3. Đấy. Xem một lượt S3. Đây anh chàng này cũng đang bán này. Đấy. Anh chàng này cũng đang bán này. Toàn là những người chơi lớn. Và có những người chơi thậm chí thâu tóm cả một vài các cái tài khoản rất lớn khác. Đấy. Có tên rất giống nhau. Ở đây OK đang bán 14.000, Khan đang bán 12.000. Đó. Bán rất nhiều. Đấy. Thế thì cái việc bán này nó ảnh hưởng gì đến các liên minh của các bạn hay không, và ảnh hưởng gì đến trò chơi hay không, và ảnh hưởng gì đến túi tiền của nhà phát hành hay không?
Ở đây có một cái điểm mà các bạn sẽ cần phải nhìn thấy là gì? Với những người chơi lớn có mức lực chiến lớn như thế này, khi được giao bán thì đến tay những người chơi tiếp theo thì họ sẽ làm gì? Mình dám cá rằng những người chơi tiếp theo sẽ không nạp một đồng nào vào trong trò chơi game này. Tức là tài khoản này sẽ dừng tiêu phí ở chính cái thời điểm mà chủ nhân của nó sẽ giao bán. Đấy. Và nếu như không tiêu phí thêm, bởi vì tiêu phí thêm thì nó cũng không đem lại nhiều kết quả lắm, trừ việc là phải tiêu phí thêm nhiều nữa. Mà thông thường thì người chơi mua những tài khoản này thì thông thường là đã thỏa mãn với mức lực chiến, mức cấp độ phòng trưng bày và cứ thế trải nghiệm trò chơi game thôi. Có đúng không ạ? Đấy. Đây là một ví dụ điển hình. Ở rất nhiều liên minh lớn có những người chơi đang bán tài khoản, rất nhiều người chơi trên 1B bán tài khoản luôn. Đấy. Vậy nguyên nhân ở đâu? Tại sao lại có cái sự thanh lý tài khoản lớn của các người chơi lớn như thế này? Và thị trường của các tài khoản này nó có hấp dẫn hay không? Đấy. Thì xin thưa các bạn là mình cũng là một người làm content cho cái trò chơi game này. Thì dĩ nhiên là mình cũng không nên nói quá xấu về trò chơi game. Nhưng về mặt công bằng mà nói, trò chơi game này đang đánh mất dần lượng khán giả, đang đánh mất dần lượng người chơi, mà thậm chí là những người chơi mới hoặc là những người chơi cũ vào trong trò chơi game này. Đó. Và với việc mà không có người chơi mới tham gia vào trong trò chơi game thì những cái máy chủ mới nó sẽ rất là nhàm chán. Những chiến trường mới sẽ không có nhiều cuộc chiến đâu, mà thay vào đó thì sẽ có những người chơi ở các máy chủ cũ hơn, người ta sẽ xuống các chiến trường thấp hơn để hành gà, để bắt nạt kẻ yếu. Đấy. Đúng ạ, bởi vì người ta mua lại những cái tài khoản như thế này rồi, người ta bắt đầu xuống các rank thấp hơn để người ta chơi để lấy khoái cảm. Và như vậy là cái môi trường chơi game của các bạn nó cũng sẽ bị kém dần đi. Thế thì cái này không biết là nhà phát hành có nhìn thấy được hay không, và hành động của nhà phát hành như thế nào, thì có lẽ là chúng ta sẽ cùng phải chờ xem. Còn bản thân mình đã sống sót cùng với trò chơi game này đến năm hiện tại là năm thứ 5. Nhưng đến thời điểm hiện tại thì cái kênh của mình cũng không còn nhiều người xem. Đó cũng là một phần thôi. Đấy, bởi vì cái độ hấp dẫn của trò chơi game này liệu rằng nó có còn hay không. Đấy, và làm thế nào để có thể tăng cường sức hấp dẫn của trò chơi game này. Đây là một câu hỏi quá khó. Thì hy vọng là các bạn cũng có thể đóng góp thêm ý kiến để chúng ta xây dựng. Nhưng tuy nhiên là ở góc độ nhà phát hành thì họ có lắng nghe hay không, và họ có sửa chữa hay không. Bởi vì khi các bạn đóng góp ý kiến, chúng ta sẽ cần phải đứng trên góc độ của cả những người tiêu phí và những người chơi miễn phí như các bạn nhé. Đấy, chứ nếu như chúng ta chỉ đứng góc độ là những người chơi free to play để đề xuất ý kiến thì rõ ràng là chúng ta sẽ không đạt được mục đích hay không. Ok, rồi video clip của mình dừng lại tại đây thôi. Ở đây thì mình chỉ lướt qua những cái liên minh thuộc bản đồ Epic 1. Nhưng sẽ còn những liên minh khác với số lượng người chơi đang giao bán tài khoản rất nhiều. Nhưng trong khi đó thì những người chơi mà muốn mua thì lại đang ít dần. Thị trường đang gọi là cung nhiều hơn cầu. Thì hy vọng là giá cả nó sẽ giảm xuống. Và những ai mong muốn tìm kiếm được một tài khoản tốt thì chúng ta cũng có thể cân nhắc vào thời điểm này. Rồi, video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Quan điểm của các bạn như thế nào thì hãy để lại phần bình luận. Chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo nhé. Goodbye.